keep a specific special day, though we are privileged to have the opportunity to meet together with believers for worship and service, not only on Saturday, not only on Sunday, but we could do it every day of the week if we so choose. Cho nên chúng ta là những người tin Chúa, chúng ta không có còn bị bó buộc bởi luật pháp là chúng ta phải giữ ngày Sa-bát, nhưng chúng ta được tự do, chúng ta có thể thờ phượng Chúa bất cứ ngày nào, chúng ta có thể hội họp bất cứ ngày nào, chúng ta có thể thờ phượng Chúa bất cứ ngày nào. So if the Old Testament law has been fulfilled in Christ, then what does the fourth commandment have to do with us? Cho nên nếu luật pháp đã được làm trọn qua Cứu Chúa Giêsu Christ thì luật cái điều răn thứ tư có dính líu gì đến chúng ta hay không? Will I be stoned to death if I balance my checkbook on a Saturday? Nếu ngày thứ bảy tôi ngồi và tôi tính toán tiền của tôi thì tôi có bị ném đá chết không? If my church meets on a Wednesday, is that going to be displeasing to God? Nếu hội thánh nhóm lại vào thứ tư thì điều đó Chúa không đẹp lòng phải không? The good news is that we are now free to rest 1 day a week, 2 days a week, or whatever the Spirit leads us to do so that we can serve Him and serve others. Và điều tốt là chúng ta có thể nghỉ ngơi một ngày trong tuần, 2 ngày trong tuần, hoặc là chúng ta có thể nghỉ ngơi bất cứ lúc nào mà chúng ta cảm thấy thánh Chúa cho chúng ta thấy chúng ta cần sự nghỉ ngơi để chúng ta có thể phục vụ Ngài. We're free to worship Sundays, Wednesdays, Fridays, any day of the week, if that's what will help us fulfill the commission that He's given us to do. Và chúng ta có thể thờ phượng Chúa vào ngày Chủ nhật, chúng ta có thể thờ phượng Chúa vào ngày thứ Sáu, chúng ta có thể thờ phượng Chúa vào ngày thứ Tư, hoặc là chúng ta có thể thờ phượng Chúa bất cứ ngày nào để chúng ta có thể làm trọn cái mạng lệnh mà Chúa đã giao cho chúng ta. So while it's true that we're no longer bound to ritually observe the Sabbath like the Jews had to in the Old Testament, the fact remains that the spirit of the Sabbath is still a very important concept in our lives as Christians. Mặc dù là chúng ta không còn phải bắt buộc giữ những luật lệ của ngày Sa-bát như trong thời Cựu Ước, nhưng mà cái tinh thần của ngày Sa-bát là một cái điều rất là quan trọng trong đời sống của cơ đốc nhân chúng ta. If we keep in mind the purpose of the Sabbath and the things that it pointed to, and the way that it was meant to help God's people love Him with all of their heart, soul, and mind, and love their neighbor as their self. Và chúng ta nhớ là mục đích của ngày Sa-bát là để cho dân sự Chúa được nghỉ ngơi và giúp cho dân sự Chúa có thể yêu mến Chúa và yêu mến cái người đồng đội của mình với tất cả tấm lòng và hết linh hồn, hết sức. So let's talk about how the Sabbath purposes, how the spirit of the Sabbath applies to us as believers today. Và chúng ta sẽ nói đến cái tinh thần của ngày Sa-bát sẽ áp dụng như thế nào trong đời sống chúng ta ngày hôm nay. So the first purpose we talked about was that the Sabbath was meant to be a day of rest for all of God's creation, humans, animals, everyone. Điều đầu tiên là cái mục đích của ngày Sa-bát là để cho những cái vật thọ tạo của Chúa được nghỉ, người, vật, thú vật, vân vân. We are finite beings who are also in need of rest so that we can fully serve God and serve our neighbors to the best of our abilities. Và chúng ta là những người, chúng ta cũng cần được sự nghỉ ngơi để chúng ta có thể phục vụ Chúa và để chúng ta có thể phục vụ tha nhân. In a culture where millions of people need at least 64 ounces of coffee just to keep themselves awake enough to get through the day, I wonder if we've recognized that our need for rest is not just about us getting enough sleep, but it's about our ability to worship God and serve others. Ở trong một cái xã hội mà hàng triệu người hàng ngày phải uống ít nhất là 60 ounce cà phê, có nghĩa là khoảng 4 tách cà phê để không có buồn ngủ, thì chúng ta không những là chúng ta phải nhận thấy cái nhu cầu để nghỉ ngơi để chúng ta có thể thờ phượng Chúa. Do we regularly set aside time so that we can have sufficient rest, so that our bodies can be in good enough health to fulfill the commission that God has given us? Chúng ta có thấy là chúng ta cần có để thì giờ để chúng ta nghỉ ngơi, để chúng ta có sức lực để chúng ta có thể làm những cái công việc của Chúa giao cho chúng ta. Or do we limit our ability and the ability of others to love God with all their heart, soul, mind, and strength because we live lives of burnout, poor health, and exhaustion? Hoặc hai là chúng ta sống một cái đời sống mà chúng ta giống như là hết sức và mệt mỏi và kiệt sức, và chúng ta làm như vậy thì chúng ta ngăn cản cái tình yêu cho Chúa, cho tha nhân, chúng ta không có thể yêu Chúa hết lòng, hết linh hồn, hết sức của mình. So first, a day of rest. Secondly, the Sabbath was intended to be a sign both to God's people and to the surrounding cultures that they depended on God for their sustenance and for their provision, not on their own efforts or on the economy. Điều thứ nhất là sự nghỉ ngơi, điều thứ hai là một cái dấu hiệu để chúng ta thấy rằng chúng ta tin cậy nơi Chúa, nơi sự ban cho của Chúa, hơn là chúng ta tin cậy nơi sức của mình để chúng ta làm ra những gì chúng ta muốn làm.
culture where we now have the ability to work 24 hours a day, 7 days a week, does our lifestyle demonstrate to the outside world that we're depending on Him for our provision? Or does our lifestyle communicate to the outside world that we're depending on ourselves and our own efforts to get what we need? Trong một cái xã hội mà chúng ta có thể làm việc một tuần 7 ngày, và chúng ta có thể làm việc một ngày 24 tiếng đồng hồ, thì chúng ta có cái sự lựa chọn, hoặc là chúng ta cho mọi người thế giới bên ngoài thấy rằng chúng ta dựa nơi Chúa trong những cái nhu cầu của mình, hoặc là chúng ta tự sức của mình để tìm kiếm cho được những cái nhu cầu của mình. It's true that taking a day of rest gives us one less day of productivity and one less day of income. Và khi chúng ta lấy một ngày để nghỉ thì chúng ta mất đi cái ngày để làm việc, mất đi một ngày để làm ra tiền. But does it show others that we trust God to be our provider and not ourselves? Nhưng mà khi chúng ta làm như vậy, chúng ta cho người khác thấy rằng chúng ta tin cậy nơi Chúa là đấng ban cho chúng ta mọi sự, chứ không phải là chúng ta tin vào sức của mình. So thirdly, the Sabbath day was a day for the Israelites to reflect on their previous slavery and to rejoice in the redemption that God had given them when He delivered them from Egypt. Và điều thứ ba là cái ngày Sa-bát là ngày để cho dân sự của Chúa nhớ đến, hồi tưởng lại những cái ngày tháng nô lệ và nhớ lại cái sự giải cứu của Chúa đem họ ra khỏi xứ nô lệ. Do we set aside time, both individually and corporately, to remember and to celebrate the redemption that we've been given, being formerly slaves to sin, now being delivered to Christ? Do we take time to remember, celebrate, and respond to God for what He's done? Và chúng ta có để chúng ta hồi tưởng lại rằng có một lần trong cuộc đời chúng ta đã bị nô lệ cho tội lỗi, và sự cứu chuộc của Chúa đã đem chúng ta ra khỏi tội lỗi, và chúng ta có dùng cái thì giờ nghỉ ngơi để chúng ta nói để hồi tưởng, để tưởng niệm điều này hay không? So number 4, the Sabbath was a day not just to not work, but it was a day for the people to turn their hearts and their minds to God, to commune with Him and to enjoy Him and His creation. Điều thứ tư là ngày Sa-bát không phải là ngày chỉ là chúng ta không làm việc, nhưng mà bên cạnh đó chúng ta phải hướng lòng và hướng tư tưởng mình về Chúa. So when we rest and when we recreate, do we do so in a way that helps us to turn our minds and hearts to God and to enjoy and celebrate Him? Or do we use our free time and our vacations as opportunities to be selfish and to gratify our own selfish desires? Và khi chúng ta nghỉ ngơi thì chúng ta có dùng cái thì giờ đó, cơ hội đó để chúng ta hướng lòng, hướng tư tưởng mình về Chúa, hay là chúng ta dùng cái thì giờ nghỉ ngơi đó cho chính mình để làm những điều gì mình muốn? And lastly, the Sabbath day was a day to remind the people of Israel of the perfect fellowship that was once existing in the Garden of Eden and which would again one day be restored. Now that it has been restored in Christ, and we are able to enjoy fellowship with God that they were not able to enjoy, do we set apart time to pursue that fellowship with Jesus, or do we take for granted that we are offered a great gift on this side of the resurrection? Và điều thứ năm là cái ngày Sa-bát là ngày mà Chúa để dành ra để chúng ta nhớ lại cái mối tương giao tuyệt hảo từ lúc ban đầu trong vườn Eden. Và bây giờ thì sau khi Chúa Giêsu đã chết thì chúng ta có dùng cái ngày Sa-bát này để chúng ta hưởng, để chúng ta thích những cái ngày để chúng ta enjoy cái mối quan hệ của chúng ta với Chúa hay không? Is our greatest joy to seek first the kingdom of heaven and its righteousness, to seek out fellowship with the living God, or do we find other things to be more important or more enjoyable? Trong cái ý của chúng ta là chúng ta có nhớ cái lời Chúa nói là hãy trước hết hãy tìm kiếm nước Đức Chúa Trời và sự công chính của Ngài hay không? Hoặc là trong trí chúng ta có những điều khác hơn những cái điều đó. As we can see, though it's not required of us by the law anymore, the concept and the spirit of the Sabbath remains very important for us as Christians. Như chúng ta đã thấy, mặc dù chúng ta không có bị bó buộc bởi luật pháp nữa, nhưng mà cái khái niệm và cái tinh thần của ngày Sa-bát đối với chúng ta rất là quan trọng. Instead of offering worship to God one day a week, we're privileged to be able to offer it every day, every minute. And instead of seeking fellowship with Him at certain times and certain places, we're privileged to walk in fellowship with Him all the time. Thay vì chúng ta chỉ có thể thờ phượng Chúa một cái ngày nào đó, một cái thì giờ nào đó, thì bây giờ chúng ta có thể thờ phượng Chúa bất cứ ngày nào, bất cứ giờ nào.
Thay vì chúng ta chỉ có thể tương giao với Chúa trong một cái thì giờ hạn hẹp, thì bây giờ chúng ta có thể tương giao với Chúa bất cứ nơi nào, bất cứ thì giờ nào. So if God offers us Sabbath rest here and now, even today, what is it that keeps us from enjoying or pursuing that rest? Và Chúa đã ban cho chúng ta cái sự nghỉ ngơi của ngày Sa-bát ngay bây giờ. Và có điều gì để ngăn trở chúng ta để nhận được cái niềm vui của ngày Sa-bát này? Does anyone not want to enjoy the abundant life or the blessing that is promised to us in Christ? Có ai không có muốn mình nhận được cái đời sống dư dật hoặc là đời sống phước hạnh mà Chúa đã hứa cho chúng ta trong Đấng Christ hay không? I'd like to consider maybe three barriers, three obstacles for us when it comes to enjoying this Sabbath rest here. Có 3 điều có thể ngăn cản chúng ta để chúng ta có thể được hưởng cái niềm vui của ngày Sa-bát. And ask God to search our hearts and reveal to us if there's ways that we're missing out on abundant life because we're pursuing other things. Khi chúng ta Chúa làm việc mà Chúa chỉ cho chúng ta thấy rằng có những điều là chúng ta mất đi cái cơ hội để hưởng sự sống dư dật mà Chúa hứa cho chúng ta. So the first obstacle that we might wrestle with when it comes to obtaining rest is greed. Cái chướng ngại vật đầu tiên đó là sự tham lam. It wasn't too long ago that in America you'd have had a really hard time finding a cheeseburger on a Sunday. Không cách đây bao lâu đâu. Ở tại nước Mỹ này, trong ngày Chủ nhật chúng ta rất là khó để tìm được một cái nơi để mà ăn cheeseburger. This is because all businesses were closed on Sundays, usually by law. Bởi vì thời đó, bởi luật pháp, tất cả những cái quán ăn, những cửa hàng phải đóng cửa vào ngày Chủ nhật. However, when people realized that you could make more money if you worked 7 days a week instead of just 6, gradually those laws began to be repealed. And now we have the privilege of working 24 hours a day, 7 days a week, because we're driven by profits rather than by godliness. Và từ từ người ta nhận thấy rằng khi mình mở cửa 7 ngày thì mình làm ra nhiều tiền hơn, và họ bắt đầu họ chống những cái luật đó, và bắt đầu thì bây giờ trong xã hội bây giờ người ta có thể làm việc tuần 7 ngày, một ngày 24 tiếng. You can now get a Dunkin' Donut 24 hours a day, 7 days a week. Bây giờ quý vị có thể mua Dunkin' Donut 24 tiếng đồng hồ hoặc là 7 ngày một tuần. Does anyone really need constant access to donuts? Có ai nghĩ mình cần donut trong nhiều như vậy hay không? So now we have people working around the clock instead of sleeping or caring for their families or enjoying fellowship with God. Thì bây giờ chúng ta có những người họ làm việc là lúc nào cũng làm việc, thay vì dùng thì giờ để nghỉ ngơi, để ngủ, hoặc là để lo cho gia đình, hoặc là có sự tương giao với Chúa. So this morning, I guess I would just like to search our own hearts to ask ourselves, are we living any differently? Sáng hôm nay thì tôi chỉ muốn kêu gọi quý vị hãy xét lòng mình, chúng ta có khác, chúng ta sống cuộc sống chúng ta có khác như vậy hay không? I remember in college when I figured out that I could make 3 times as much money if I worked 3 jobs instead of just one. Tôi nhớ khi tôi bắt đầu đại học thì tôi tính toán là nếu mà tôi làm 3 việc thì cái tiền thu nhập của tôi sẽ gấp 3. So I got a job working the night shift, loading boxes into trucks. In addition to the other 2 jobs, I worked all day during the day. So that left a few hours in the morning to go to school if I woke up to go to school, and maybe 3 hours to sleep a day, somewhere in between. Và tôi nhớ rằng tôi làm việc qua đêm để chắc hàng với một trong những chiếc xe truck. Rồi ban ngày thì chỉ làm thêm 2 job nữa. Và tôi có chừng khoảng vài tiếng đồng hồ để đi học và ngủ chừng 3 tiếng. Needless to say, this was very stupid, and it was only about 2 months before my grades plummeted. I got so sick I couldn't even get out of bed, and I realized that I hadn't talked to my friends in 2 months. Và đó là một cái quyết định rất là dại khờ của tôi, vì chỉ trong 2 tháng thì tôi đã kiệt sức, và cái điểm học của tôi thì nó rớt xuống, và tôi nhận biết rằng trong 2 tháng rồi tôi không có nói chuyện với bạn bè. However, at the time it seemed like a really good idea because I wanted a really expensive drum set, and so it was worth it to me to get the money. Và lúc đó thì tôi nghĩ rằng tôi rất là cần tiền để tôi mua một cái bộ trống mà đắt tiền, cho nên việc tôi đi làm 3 job nó là điều mà tôi thấy có lý. My decision making was based on greed rather than on my desire to honor God with my life. Và quyết định của tôi dựa trên cái lòng tham lam hơn là dựa trên cái sự tin cậy đến Chúa là Đấng sẽ ban cho tôi những gì tôi cần. I wonder if in our own lives we're sacrificing our families,
our sense of closeness with God, and our witness to the outside world, because we're consumed by chasing after money rather than by celebrating the Sabbath rest that God offers us in Tôi không Christ. biết trong đời sống của chúng ta có thể vì chạy theo đồng tiền mà chúng ta phải hy sinh gia đình của mình, chúng ta hy sinh cái thì giờ nghỉ ngơi của mình, chúng ta phải hy sinh thì giờ để chúng ta sống cho Chúa và làm chứng cho Chúa, và để chúng ta chạy đuổi theo những đồng tiền chúng ta muốn. So the second potential obstacle may be fear and pride. Và cái điều ngăn trở thứ hai đó là sự sợ hãi và cái lòng kiêu hãnh của mình. It's easy for us to become afraid that God isn't going to provide for us or give us what we need. So we need to work harder, faster to make sure that we can take care of ourselves and our lives. Rất dễ để chúng ta sợ rằng Chúa sẽ không cung cấp cho chúng ta những nhu cầu, cho nên chúng ta cảm thấy rằng chúng ta phải đi làm việc nhiều hơn để chúng ta kiếm được những cái gì để đáp ứng cái nhu cầu của riêng mình. In our pride, we believe that it's our efforts that can make things happen, rather than trusting in the provision and faithfulness of God. Và chúng ta nghĩ rằng cái sự cố gắng của mình thì nó sẽ đem đến thành sự thành đạt, thay vì chúng ta tin nơi Chúa là Đấng sẽ ban cho. As a result, our souls often wither, our relationships begin to suffer, and our witness to the outside world becomes almost non-existent. Kết quả là cái linh hồn chúng ta nó bị khô héo, và cái đời sống của chúng ta nó bị khô hạn, và cái sự làm chứng của chúng ta cho đối với thế giới bên ngoài nó cũng bị giảm đi. So of course I'm not suggesting that we neglect our duties, don't go to work, don't study, and just trust that God's going to get us an A, even though we've been negligent in our lives. Nhưng mà tôi không có muốn nói rằng chúng ta chúng ta bỏ bê đi cái trách nhiệm của mình, không có đi làm, không đi học và tin rằng Chúa sẽ cho mình điểm A hoặc là cho mình những gì mình muốn. But I wonder if perhaps we might search our hearts and ask ourselves, are we living our lives by fear or by faith? And are we trusting that it's not our efforts, but it's God who takes care of us? Nhưng mà tôi muốn chúng ta tự xét lòng mình để thấy rằng chúng ta đang sống dưới sự sợ hãi, hoặc là chúng ta sống dưới sự lòng tin cậy nơi Chúa. To be honest with you, this is the one that I struggle with the most, because I want so badly to get into a doctoral program. Nói thật với quý vị, đây là cái điều mà tôi bị tranh chiến rất là nhiều. Tôi rất là muốn đi vào chương trình học tiến sĩ. When I first moved to Wheaton to go to school, I decided that I wasn't going to work, I wasn't going to get involved in church, I was just going to study as much as I could so I could make sure that my GPA was high, so I'd be eligible to get into a doctoral program at the end. Và khi tôi đến Wheaton thì tôi nghĩ rằng tôi sẽ dùng hết thời giờ của tôi để học. Tôi sẽ không đi nhà thờ, tôi sẽ không hầu việc Chúa, để rằng cái điểm học của tôi cao để rồi tôi có thể đi vào chương trình học tiến sĩ. I had some pretty specific goals for what I wanted to do to serve God, and so I decided that I would need to help Him out by getting myself to the places I needed to get. Và tôi có những cái mục đích, tôi có những cái điều ước muốn khi tôi muốn hầu việc Chúa, và tôi nghĩ rằng tôi phải làm hết sức mình để